Tôi cảm nhận mình của mình như này thì nó về nó không có nước tương nên sợi mì nó rất là sơ, nhưng mà so với từ đấy năm thì mì này nó không cải biến cái gì cả. Thôi ngày mai mình sẽ ăn mì khác, con mì này nữa. Ai xúc phải không? Xúc mình dưới lên không ạ? Khá là cay. Người ta bảo là ăn mì bán hết cả nước mì ấy, em cảm thấy uống nước ngon vãi. Ok, thì vẫn đang bật cái chế độ ok ra. Được, mình xác định hại hàng ngày, điện thoại mình bán 20% rồi. Ai như mày ăn như mày Hôm nay sinh nhật ai à? xem cái này Ok, ok. Ở đây từng ai mình từng gặp chưa? đây được không cái hôm mà Hôm tôi đi nó đến mà ông đi ấy. Nhớ rồi. Nó đến một đi. Đáng ra trước khi có các bạn nữ đến nhau phải bảo tôi trước chứ. May là không lúc ấy tôi đã không đang ngủ ấy. Ok, chắc là hiện tại mình sẽ kết thúc video mình. Công việc của mình hôm nay đến thế thôi. Bye.